Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì mình xin giới thiệu về món chè bưởi nhé mọi người. Bây giờ thì mời các bạn cùng theo mình vào bếp nha. Chào mừng các bạn đã trở lại với channel Simple Living VN của mình. Trong video hôm nay, mình sẽ giới thiệu với mọi người về công dụng của quả bưởi cũng như cách nấu món chè bưởi đơn giản ngay tại nhà nhé mọi người. Thời tiết bây giờ đang là cuối thu, nắng vàng trải rộng, gió hiu hiu thổi, đưa hương bưởi bay xa, lan tỏa vào khứu giác. Một cảm giác thật sự là tuyệt vời khi mình đi đến vườn bưởi, nhất là thời kỳ bưởi đang trổ hoa và kết trái như thế này đấy. Mùa bưởi năm nay thì không chịu quả như những năm trước, nhưng quả nào quả đấy cũng căng mọng nước à. Nhìn ngoài vỏ thì bị rám nắng, nhưng bên trong nó có vị ngọt rất đậm đấy nha. Các bạn ạ, bưởi là loại trái cây mà mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe của chúng ta. Nó là loại trái cây được nhiều người yêu thích và lựa chọn. Bưởi rất giàu vitamin C, nó giúp thúc đẩy hệ miễn dịch, tích cực trong điều trị các bệnh như cảm cúm và sốt đấy. Khi ăn bưởi thì bạn hãy bỏ lớp vỏ có tinh dầu bên ngoài, giữ lại lớp vỏ mỏng trắng bên trong, vì lớp này có chứa nhiều dưỡng chất mà chúng ta có thể chế biến thành các món chè rất là ngon. Ăn bưởi và uống nước ép bưởi mỗi ngày giúp cho chúng ta có thể ngăn ngừa được sỏi thận. Các nghiên cứu khoa học đã phát hiện ra khả năng đốt cháy năng lượng đáng kinh ngạc của trái bưởi này. Có thể nói bưởi là thần dược khi bạn giảm cân đấy. Ăn bưởi và uống nước ép bưởi sẽ giúp cho gan khỏe hơn. Nó làm sạch các độc tố trong gan, thanh lọc gan và giúp thuyên giảm các bệnh mãn tính như trầm cảm, cứng cơ hay đau đầu đấy. Không chỉ những thế mà ăn bưởi còn giúp cho chúng ta giảm được các cholesterol có hại và ngăn ngừa được các mầm bệnh ung thư như ung thư tuyến tiền liệt, ung thư phổi, và nó còn được coi là thần dược cho những bệnh nhân tiểu đường nữa đấy. Vốn dĩ là một loại cây chứa nhiều dưỡng chất dinh dưỡng cần thiết cho cơ thể như protein, vitamin C và kali, canxi. Bưởi giúp ngăn ngừa được nhiều bệnh và có tác dụng làm đẹp rất tốt. Bưởi không những là loại trái cây ngon, có nhiều tác dụng tốt, cũng như nó đem lại cái giá trị kinh tế rất cao. Hôm nay thì mình sẽ hái một vài trái bưởi đem về để ăn và làm chè bưởi. Bây giờ thì mời các bạn cùng theo chân mình về nhà cùng làm chè bưởi nha. Trước tiên thì mình sẽ gọt bỏ phần vỏ có chứa tinh dầu bên ngoài nha mọi người. Các bạn ạ, chè bưởi không chỉ là một món ăn ngon mà nó còn là nét đẹp văn hóa truyền thống của người Việt chúng ta đấy. Đối với nhiều người thì chè bưởi không chỉ là món ăn yêu thích mà nó còn chứa đựng cả một bầu trời tuổi thơ, là những ký ức êm đềm, bình yên về bát chè bưởi, gói gọn biết bao tình cảm gia đình thiêng liêng của bà của mẹ. Còn đối với mình, mỗi khi mà nhắc đến chè bưởi thì đó là một câu chuyện về một kỷ niệm khó quên từ nhiều năm về trước của mình nữa đấy. Khi đó thì mình đang là một cô bé học tiểu học. Mùa thu năm ấy, mẹ đưa mình đi chợ mua đồ để chuẩn bị cho năm học mới. Khi đến chợ, lựa mãi mới được một bộ đồ ưng ý. Nhưng chỉ vì mình khóc, đòi ăn chè bưởi trước khi thử đồ và không chịu đứng ở đó, rồi mẹ đã chiều theo ý mình, đưa mình đi ăn chè bưởi. Nhưng khi ăn xong chè bưởi quay lại thì bộ đồ đó đã được bán cho người khách khác mất rồi. Cho đến sau này, khi lớn lên, mình vẫn là tín đồ nghiền chè bưởi. Nhưng nhiều khi mua chè bưởi rồi ăn vẫn không thấy đã. Có lúc thì được ngon, có lúc thì không được như ý. Và rồi mình đã tự học nấu chè bưởi ngay tại nhà. Cho đến bây giờ, khi mình bước vào tuổi trung niên, mình cảm nhận được niềm vui, niềm hạnh phúc khi mình tự vào bếp nấu món ăn yêu thích cho bản thân và cho gia đình của mình. Thực ra thì nấu chè bưởi không hề khó đâu các bạn ạ. Chỉ là mình chịu khó bỏ ra một chút thời gian chế biến và nấu nướng thôi à. Nguyên liệu cho món chè bưởi này cũng rất đơn giản, dễ làm, dễ thực hiện và có thể thực hiện ngay tại nhà. Sau khi mà cắt nhỏ phần cùi bưởi ra như thế này thì mình sẽ cho vào đây 2 thìa muối, một quả chanh và thêm vào một bát nước, trộn đều lên và để ở đây chờ khoảng 2 giờ. Đồng thời thì mình cũng đổ nước vào đỗ để ngâm và chờ khoảng 2 giờ.
Bây giờ thì củi bưởi và đỗ của mình đã ngâm được khoảng 2 giờ rồi. Mình sẽ nhóm bếp củi và hấp chín đỗ. Sau khi mà mình trộn muối và chanh vào củi bưởi để khoảng 2 giờ thì củi bưởi sẽ trong lại như thế này này. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành rửa sạch cái phần nước đắng của củi bưởi đi nha. Bây giờ thì mình sẽ vắt khô số củi bưởi này. Mình sẽ thử, nếu thấy nó không còn vị đắng nữa là đạt yêu cầu rồi. Mình sử dụng khoảng 300g đường mía cho món chè bưởi hôm nay. Và bây giờ thì mình sẽ cho khoảng 100g đường vào số củi bưởi này nha. Sau khi trộn đều lên thì mình sẽ để ở đây khoảng 30 phút cho đường thấm vào củi bưởi. Nồi đỗ của mình đã nấu được khoảng 10 phút rồi. Bây giờ thì mình sẽ đảo sơ nó lên. Hôm nay với món chè này thì mình sử dụng là 300g đỗ xanh đã bóc vỏ sẵn nha mọi người. Bây giờ thì phần đỗ xanh của mình cũng đã được hấp chín rồi. Mình cho ra đĩa để cho nó nguội nha. Tiếp tục thì mình sẽ cho vào nồi khoảng 2 lít nước và đun sôi để luộc củi bưởi nha. Phần củi bưởi của mình đã thấm đều đường. Mình sẽ cho 2 thìa bột năng vào đây và trộn đều lên. Với món chè hôm nay thì mình sử dụng 400ml nước cốt dừa đóng lon. Và bây giờ mình sẽ cho thêm vào đây 1 thìa bột năng và khuấy đều lên nha mọi người. Bây giờ thì nồi nước của mình đã sôi và mình sẽ cho toàn bộ phần củi bưởi vào để luộc. Khi thấy nồi củi bưởi sôi và nổi đều lên như thế này là được rồi nha mọi người. Tiếp theo thì mình sẽ chuẩn bị một bát nước đá lạnh để vớt củi bưởi vào nha. Nước đá lạnh này sẽ giúp củi bưởi giòn và không bị dính vào nhau. Tiếp đến thì mình sẽ sử dụng một bát nước và hòa tan phần bột năng còn lại. Bây giờ thì mình sẽ đổ từ từ phần nước bột năng đã hòa tan vào nồi nước luộc củi bưởi vẫn đang sôi trên bếp này nha. Mình cho 200g đường mía còn lại này vào nồi nha. Sau khi đường mía được hòa tan thì nó tạo ra một màu nâu rất mát mắt như thế này nha mọi người. Bây giờ thì mình sẽ cho phần củi bưởi vào và đun sôi trở lại. Tiếp đến thì mình sẽ cho phần đỗ xanh vào này. Bây giờ thì mình sẽ trộn đều nó lên và đun sôi trở lại. Ở khâu này thì bạn có thể điều chỉnh được độ sánh của chè tùy theo bạn thích đặc hay lỏng nha. Cuối cùng thì mình sẽ cho vào nồi chè một thìa cà phê hương bưởi để cho món chè thêm thơm ngon và hấp dẫn hơn nha.
Tiếp theo thì mình sẽ cho phần nước cốt dừa này vào nồi và đun sôi. Trong quá trình nấu thì mình sẽ cố gắng khuấy đều lên như thế này cho đến khi nước cốt dừa sệt lại sánh như thế này nha. Bây giờ thì mình đã hoàn thành xong món chè bưởi rồi nhé. Mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha. Các bạn ạ, món chè bưởi hoàn hảo là phải có vị ngọt thanh, vừa phải, không quá đặc, không quá loãng, phải tạo được độ sánh nhất định. Và thông thường thì món chè bưởi được thưởng thức lạnh để cảm nhận được vị ngon của chè, độ bùi bùi của đỗ xanh, vị ngọt giòn của cùi bưởi và vị béo của nước cốt dừa. Những ngày thu se lạnh như thế này mà được nhâm nhi thưởng thức một nồi chè bưởi cùng gia đình và bạn bè tán gẫu một vài câu chuyện vui thì thật sự là tuyệt vời đấy nhá. Mình hy vọng là với những chia sẻ của mình sẽ giúp các bạn có thêm cảm hứng để bắt tay vào thử làm món chè bưởi cho gia đình hôm nay nha. Bây giờ thì mình xin dừng video ở đây. Chúc bạn một ngày tốt lành. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của mình. Bye!